Chiến thắng Việt Nam Jordan, những hình ảnh đầy cảm xúc chắc chắn không có trên TV. Đây là những khoảnh khắc phía sau ống kính đầy xúc động nhưng cũng không kém phần dễ thương, mà chắc chắn không thể nào được nhìn thấy trên truyền hình. Vừa qua 20 tháng 1 là một đêm đầy cảm xúc của đội tuyển Việt Nam khi đánh bại đối thủ Jordan ở những giây phút gay cấn cuối cùng trên chấm 11m. Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo giành được chiếc vé đầu tiên vào tứ kết ASEAN Cup 2019 đầy thuyết phục, gây nức lòng hàng triệu con tim người hâm mộ. Kết thúc trận đấu, những hình ảnh còn nán lại trên truyền hình là niềm vui mừng chiến thắng của các cầu thủ Việt Nam, những cảm xúc trái ngược của đội bạn và sự cuồng nhiệt của người hâm mộ. Tuy nhiên, vẫn có những khoảnh khắc xúc động của đoàn quân những ngôi sao vàng mà bạn chắc chắn không thể nhìn thấy được trên TV. Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo giành được chiếc vé đầu tiên vào tứ kết. Đặng Văn Lâm vui sướng ôm đồng đội ăn mừng. Lâm Tây cũng có màn ăn mừng kiểu bộ đội hoành tráng không kém Tư Dũng. Lại là màn hôn áo quen thuộc. Người hâm mộ nức lòng với chiến thắng đêm qua. Toàn đội vẫy chào cảm ơn khán giả trên khán đài. Tuyển Việt Nam đã làm được những điều vượt ngoài sức mong đợi của giới chuyên môn trong và ngoài nước. Điều này đã chứng minh rằng không gì là không thể. Chỉ cần có niềm tin, sự nỗ lực và tinh thần thi đấu hết mình vì màu cờ sắc áo, các cầu thủ của chúng ta vẫn có thể làm nên kỳ tích. Văn Lâm và khoảnh khắc thinh lặng để cầu nguyện, chắc hẳn anh đã phải chịu nhiều áp lực trong loạt sút luân lưu. Công Phượng dành cái ôm thật chặt cho Đức Huy sau khi ghi bàn thắng đẳng cấp. Đây có thể là món quà sinh nhật cậu dành cho đồng đội và cũng là dành cho chính mình. Quang Hải động viên Minh Vương sau cú đá hỏng, tình đồng đội giữa các chiến binh sao vàng vẫn đẹp và cảm động như thế. Khoảnh khắc Bùi Tiến Dũng thực hiện cú sút luân lưu cuối cùng, cả tuyển không một ai dám nhìn thẳng, trừ đội trưởng Quế Ngọc Hải. Cảm xúc vỡ òa khi Tư Dũng đá thành công mang về chiến thắng cho đội tuyển Việt Nam, thật là một giây phút huy hoàng. Còn đây, đội phó của chúng ta lặng lẽ hôn cờ tổ quốc trên áo đấu sau khi Việt Nam chính thức bước vào tứ kết ASEAN Cup 2019. Trải qua một vòng bảng nhiều gian nan, chiến thắng giành tấm vé đầu tiên vào tứ kết đầy thuyết phục của tuyển Việt Nam thực sự khiến người hâm mộ vỡ òa trong sung sướng. Khối tài sản của Đàm Thu Trang, Cường Đô La sẽ khủng tới mức nào sau khi về chung nhà? Cường Đô La vốn là một đại gia có tiếng, Đàm Thu Trang cũng được biết đến là một mỹ nhân có điều kiện. Vậy nếu họ kết hôn, khối tài sản của cặp đôi sẽ khủng tới mức nào? Sáng 20 tháng 1, lễ ăn hội của Đàm Thu Trang và doanh nhân Cường Đô La được tổ chức tại quê nhà cô dâu ở Lạng Sơn. Sau hơn một năm bên nhau đầy ngọt ngào, cuối cùng cặp đôi này cũng có một cái kết viên mãn trong sự chúc phúc của người thân bạn bè. Với điều kiện kinh tế như hiện nay, việc cặp đôi Cường Đô La Đàm Thu Trang về một nhà, họ sẽ trở thành một trong những cặp đôi giàu có bậc nhất showbiz Việt. Vậy khối tài sản của cặp đôi được khủng tới mức nào? Cường Đô La khối tài sản kết xù. Cường Đô La vốn là một đại gia ăn chơi có tiếng. Theo con số thống kê vào năm 2017, tại Quốc Cường Group, Cường Đô La giữ vai trò tổng giám đốc và đang nắm 537.500 cổ phiếu trị giá hơn 15 tỷ đồng. Bên cạnh đó, doanh nhân sinh năm 1982 còn đồng thời tiếp quản một số công ty khác của gia đình. Ngoài ra, anh còn sở hữu ngôi nhà khá hoành tráng nằm trong khu đô thị Phú Mỹ Hưng, quận 7. Không ai là không biết Cường Đô La còn có thú chơi xa xỉ, đó là siêu xe. Bố Subel là một tay chơi khét tiếng khi sở hữu nhiều xế sang có giá hàng chục tỷ. Ngoài ra, Cường Đô La còn có một bộ sưu tập đồng hồ hàng khủng của các thương hiệu xa xỉ trên thế giới. Khối tài sản của Đàm Thu Trang tuy không thể so sánh với Cường Đô La về độ chịu chơi và chịu chi, nhưng ít người biết rằng Đàm Thu Trang cũng sớm tạo dựng cho mình một nền tảng kinh tế vững chắc. Mỹ nhân gốc Lạng Sơn cũng thường xuyên khoe hai chiếc xe tiền tỷ, một trắng một đỏ. Đối với một chân dài còn trẻ về tuổi đời như Thu Trang, sở hữu hai chiếc xe hơi đắt tiền là điều đáng ngưỡng mộ. Ngoài ra, Đàm Thu Trang cũng là một tín đồ của hàng hiệu. Cô không ngại vung tay sắm túi xách, giày dép của các nhà mốt nổi tiếng trên thế giới. Thời gian gần đây, Đàm Thu Trang cũng đã tậu hẳn một căn hộ cao cấp để cùng đón mẹ và em trai vào sống cùng cô. Ngoài ra, Đàm Thu Trang cũng vừa khai trương 2 cơ sở kinh doanh mới. Hiện tại, ngày tổ chức đám cưới của Đàm Thu Trang, Cường Đô La vẫn là một ẩn số mà khán giả rất quan tâm. Hy vọng cả hai sẽ công khai điều này và chia sẻ ảnh cưới để mọi người được chiêm nghiệm và gửi lời chúc mừng đến họ. Sau việc đồng loạt chúc mừng Cường Đô La, Đàm Thu Trang đã về chung một nhà,
Mới đây, lễ ăn hội của thiếu gia phố núi Cường Đô La và bạn gái xinh đẹp Đàm Thu Trang đã chính thức diễn ra tại nhà riêng. Cặp đôi tổ chức đám hỏi một cách kín đáo không ồn ào dưới sự chứng kiến của gia đình và bạn bè thân thiết. Không hề giấu giếm, cả Đàm Thu Trang và ông xã tương lai đều chia sẻ hình ảnh trong lễ ăn hỏi trên trang cá nhân. Cặp đôi không giấu nổi niềm hạnh phúc khi về chung một nhà trong sự chúc phúc nhiệt tình của gia đình, bạn bè và người hâm mộ. Đàm Thu Trang và Cường Đô La trong lễ đính hôn vào sáng 20 tháng 1 tại quê nhà cô dâu. Rất nhiều bạn bè đồng nghiệp đã gửi lời chúc phúc nhiệt thành tới đôi tân gang tân nương. Nhiều nghệ sĩ thân thiết với Cường Đô La và Đàm Thu Trang cũng có mặt tại buổi tiệc. Diễn viên Đoàn Thanh Tùng và bà xã đều có mặt chung vui với cặp đôi. Cường Đô La cũng gửi lời cảm ơn đến vợ chồng Bông Chủng và Tùng Minh. Nhà thiết kế Chung Thanh Phong, MC Đặng Dương Thanh Huyền đều gửi lời chúc phúc đến đôi tân lang tân nương. Ca sĩ Hoàng Bách, nhạc sĩ Minh Khang, Nguyễn Hồng Thuận và rất nhiều nghệ sĩ khác đều bất ngờ và gửi lời chúc hạnh phúc trăm năm đến cặp đôi. Ngay sau đám hỏi, Đàm Thu Trang đã cập nhật ảnh đại diện mới kèm dòng chú thích We are on, như khẳng định chủ quyền với bạn trai doanh nhân. Người đẹp sinh năm 1989 cũng nhanh chóng cập nhật trạng thái trên trang cá nhân. Sau khi kết thúc mối tình gắn bó với nữ ca sĩ Hồ Ngọc Hà, doanh nhân sinh năm 1982 từng hẹn hò và vướng không ít tin đồn tình cảm với nhiều người đẹp showbiz. Tuy nhiên, chỉ đến với Đàm Thu Trang, người hâm mộ mới nhận thấy rõ sự nghiêm túc và chân thành của anh dành cho bạn gái. Cả hai vướng tin đồn hẹn hò từ giữa năm 2017 đến ngày 23 tháng 9 cùng năm. Cường Đô La và Đàm Thu Trang đồng loạt chia sẻ trạng thái đã đính hôn. Chặng đường yêu của họ nhận được nhiều sự ủng hộ và ít sóng gió hiểu lầm. Người chồng của năm là đây, Tuấn Hân tậu xế hộp 5 tỷ đồng tặng vợ đón Tết. Vốn là người chơi mạnh tay khi muốn mua một thứ gì, mới đây Tuấn Hân đã tậu xế hộp gần 5 tỷ để tặng vợ đón Tết, khiến nhiều người trầm trồ ngưỡng mộ. Vừa qua 19 tháng 1 trên trang cá nhân, Tuấn Hân đăng tải một clip ghi lại buổi nhận xế hộp mới tại Hà Nội. Trong đoạn clip, nam ca sĩ phát trực tiếp, anh có chia sẻ, lấy hết những gì còn lại trong nhà để sắm chiếc xế hộp này trước khi Tết Nguyên Đán đến gần. Đồng thời trên trang cá nhân, vợ Thu Hương cũng chia sẻ loạt ảnh tại nơi đã mua xe. Cô viết những lời cảm ơn ông xã Tuấn Hân. Cảm ơn anh yêu Tuấn Hân đã hỗ trợ cùng em để thực hiện niềm vui to lớn này nhé. Và như anh nói, xe rất hợp với dáng em nhỉ. Theo một nguồn tin cho biết, chiếc xe này của Tuấn Hân có trị giá hơn 4 tỷ. Khi về tới Việt Nam cộng cả thuế phí nên rơi vào khoảng 5 tỷ đồng. Vợ Tuấn Hân đã nhận hoa và xe. Chỗ nơi mua xế hộp sang trọng này, Tuấn Hân mạnh tay mua siêu xe gần 5 tỷ đồng để tặng vợ. Cả hai vợ chồng Tuấn Hân trong buổi nhận xe tại Hà Nội, nam ca sĩ không giấu được vui mừng và hạnh phúc. Không những vậy, giọng ca Tìm Lại Bầu Trời còn hôn má bà xã Thu Hương trước sự chứng kiến của đông đảo mọi người. Cận cảnh chiếc xế hộp mới tậu của vợ chồng Tuấn Hân chỉ vừa mới đăng tải, nhưng những hình ảnh siêu xe mới của Tuấn Hân nhanh chóng nhận được sự quan tâm, chú ý và yêu thích nhiệt tình từ phía cư dân mạng. Khác với chiếc xế hộp dạng thể thao 16 tỷ, đa phần mọi người đều dành sự trầm trồ ngưỡng mộ về độ mạnh tay của vợ chồng nam ca sĩ. Ca sĩ Khắc Việt cũng hóm hỉnh để lại bình luận ngay dưới status tung hoa, tung hoa. Còn nhớ vào đầu tháng 10, Tuấn Hân gặp nạn với chiếc xế hộp 16 tỷ đồng và chưa thể trở về với anh. Vợ chồng nam ca sĩ đã quyết định lấy hết những gì còn lại trong nhà để sắm chiếc xế hộp này trước khi Tết Nguyên Đán đến gần. Và niềm vui hơn nữa khi mới đây, nam ca sĩ chia sẻ sắp tới anh sẽ lên chức bố. Bà xã Thu Hương đang mang bầu lần thứ 3. Cả gia đình chuẩn bị sẽ đón heo vàng sang năm tới. Anh trở thành người chồng, người cha có trách nhiệm và yêu thương vợ con. Hiện tại cuộc sống sung túc và hạnh phúc của vợ chồng Tuấn Hân luôn làm mọi người phải ganh tị và mong muốn có được. Ngày này năm trước, Bùi Tiến Dũng cởi áo khoe 6 múi ăn mừng, bóng đá chính thức trở thành virus của giới trẻ Việt. Nhanh thật các bạn, mới đây thôi mà đã tròn 1 năm kể từ ngày chàng hậu vệ Bùi Tiến Dũng cởi áo ăn mừng tại trận tứ kết U23 châu Á. Từ khoảnh khắc này mà tình yêu bóng đá của giới trẻ Việt cũng đã được thổi bùng và lớn mạnh hơn bao giờ hết. 20 tháng 1 có thể là một ngày bình thường với tất cả mọi người, nhưng với những ai hâm mộ bóng đá Việt Nam, thì đây chắc chắn là cột mốc mang tính lịch sử. Ngày này năm trước, tức 20 tháng 1, 2018, đội tuyển U23 Việt Nam đã lập nên kỳ tích khi quật ngã Iraq sau loạt penalty và chính thức tiến thẳng vào bán kết U23 châu Á. Và nếu như bạn chưa quên, thì cũng trong trận đấu này,
chàng hậu vệ mang áo số 8 Bùi Tiến Dũng đã có màn cởi áo khoe sáo múi ăn mừng, khiến hàng triệu trái tim fan girl rung lên thổn thức. Từ một chàng cầu thủ trẻ chưa được nhiều người biết đến, Bùi Tiến Dũng đã trở thành crush quốc dân, là chàng trai trong mộng của không biết bao nhiêu người chỉ sau một đêm. Từ ngoại hình, tính cách, chuyện tình cảm, phong cách thời trang cho đến khả năng thi đấu của chàng trai này đều được đem ra mổ xẻ kỹ lưỡng, không thua bất kỳ ngôi sao hạng A nào. Nhiều người hâm mộ thể thao ban đầu không mấy chú ý đến giải đấu U23 châu Á, nhưng sau trận đấu đỉnh cao này cũng đã phải dồn sự quan tâm và nhiệt liệt cổ vũ đội tuyển nước nhà. Tinh thần bóng đá lẫn sức nóng của giải đấu này ngày càng một tăng cao khi U23 Việt Nam lọt vào vòng chung kết và thẳng tiến đến Thường Châu, Trung Quốc để đối đầu với U23 Uzbekistan. Một năm trôi qua, dễ dàng nhận thấy bóng đá trẻ Việt Nam đã có nhiều bước chuyển mình, đặc biệt nhất là khi cách đây chỉ vài tháng, đội tuyển quốc gia đã vô địch giải AFF Cup 2018 và ghi dấu ấn trên bản đồ bóng đá thế giới khi lọt vào top 100 đội tuyển xuất sắc. Bên cạnh đó, chính sự nỗ lực phấn đấu và cống hiến, hy sinh không ngừng nghỉ của các cầu thủ trẻ đã làm sống lại tình yêu bóng đá bấy lâu nay của khán giả Việt. Tình yêu này như một thứ virus tích cực, khiến ai nấy đều vui vẻ tự hào và thêm yêu môn thể thao vua nói riêng lẫn hai tiếng Việt Nam nói chung. Hy vọng rằng nhiều năm về sau, các cầu thủ lẫn khán giả đều có thể nhìn lại những khoảnh khắc này và cảm thấy hạnh phúc vì tất cả chúng ta đã từng là một phần của lịch sử. Tuyển Việt Nam vừa giành chiến thắng lịch sử trước Jordan tại vòng 1/8 ASEAN Cup 2019. Sau 120 phút bất phân thắng bại với tỷ số hòa 1-1, hai đội bước vào loạt sút luân lưu cân não và đây là khoảnh khắc cảm xúc nhất của trung vệ Bùi Tiến Dũng. Anh là người thực hiện quả penalty cuối cùng của tuyển Việt Nam và anh đã không phụ sự tin tưởng của các đồng đội dứt điểm thành công đem về chiến thắng chung cuộc 4-2 cho những chiến binh sao vàng ở loạt sút penalty. Ngay lập tức anh chàng ăn mừng theo phong cách chú bộ đội vô cùng đáng yêu. Vốn là một cầu thủ xuất thân từ câu lạc bộ bóng đá Quân đội Viettel, hành động này của Tiến Dũng tạo dấu ấn mạnh mẽ đúng phong cách người lính nghiêm trang. Chiến thắng trước Jordan còn là dấu ấn rất lớn của thủ thành Đặng Văn Lâm. Cản phá xuất sắc hai cú sút của đội bạn, anh khiến mục tiêu vào tứ kết của Jordan tan thành bong bóng. Văn Lâm chạy đến ôm Tiến Dũng, Tuấn Mạnh, hai đồng đội chơi cùng vị trí của mình để ăn mừng. Cảm xúc ngày hôm nay không khác những gì U23 Việt Nam đã đem lại cho người hâm mộ một năm về trước tại tứ kết U23 châu Á. Sự quả cảm của các chiến binh áo đỏ đã làm nên kỳ tích. Ngày 24 tháng 1 tới đây, tuyển Việt Nam sẽ bước vào trận tứ kết ASEAN Cup 2019.